Có thể công việc của anh nó không kiếm được nhiều tiền, nhưng anh có thể dành dụm để lo những thứ tốt đẹp cho em. Anh không hứa sẽ mang lại những thứ cao sang cho em, nhưng anh hứa sẽ mang lại hạnh phúc cho em. Dù cuộc sống mai này vất vả bao nhiêu, trọn đời tình yêu.